phải kích lên thì mới ra được lốp. Rồi cái ông đỏ đấy lên tháo có 40 phút nó mang về thay lốp này. Nó mở đó nó vào. Kích lên cái thì nó quay của lốp này là bắn ốc. Có bắn này ra luôn. Đúng rồi, xong anh bắn cái cài này, bắn 4 cái này xong anh đập cái cài nó có cái rút đây này, rút xong anh tháo một lúc này rồi. Sau nó mới khó. Anh ra cháy cái móc đấy, cháy ra đến cái móc kia rồi. Mẹ, nó đéo sáng đâu, nó nổ ấy. Thấy một phát còn quen mà anh vẫn có 12 thôi. Nó là 1400. vạch chốt Có 38 đâu. vẫn thợ ấy nó không ô tô mà. Đây. Xăm thì sao? Đấy nó bảo rồi lóc kiếm nó giòn quá. giờ đi xa phết rồi, sợ vó lốp rồi. Không sao. Nó bơm đứng cho xa nhé. Ui thì mặt tối đấy. Anh tháo mấy thanh này này. Mày bắn nút đánh nút này ra nữa. Không, anh bắn nút một quả bên này thôi. Không cần động gì cái này. Bên này anh cho kích lên này, anh kích cái này lên này. Thì anh bỏ này, kích ra để anh tháo cái thanh này. À cái này là cái chốt rồi à? Rồi mà anh tí anh rút ra được mà. À đấy là bề cả cục rút ra đây đi. Anh rút cả cái thanh này ra xong anh tự bắn vào lốp anh cho ra rồi. Thế là bắn Phá không có làm thế nào? Đồ mà mấy ông bắn vào cái súng bắn tay ấy mà bất ngờ một tiếng như là bảo nhá, cái này lên rồi không bị tháo càng lên không kia thì làm sao mà tháo được càng này đâu nào cái đầu thanh ngang kìa anh cho kích bên kia sao được rồi ấy. Đấy anh cho một kích đấy nữa là để anh rút cái thanh này ra không? cái đằng kia được rồi, cái kia là giữ kia rồi. Cái đằng sau thì mà không sập cũng được mà. Cái này là nó chỉ rút lên rồi. Rút, thì anh tháo 4 lần này anh rút ra. Nhưng mà vẫn kê đấy. Thôi, bè đéo đồ máy là yếu hết. Mới chúng mắt.
chưa? Nhưng mà không bắn chưa? Này quá. Ơi Nam ơi. Bỏ qua đi, bỏ qua. Hay bỏ kích ra đã. Không, anh ơi, anh bỏ kích người ra đi. Một kích ra kéo nó tự rơi ấy. Rơi mà nó kích ở giữa. Kéo không? Không, nó bắn ra. Tí ra tí lên cho kích vô đi. Tỏ nó đút cái nòng này. Cũng đều hai bên nó ở đây. Cái nòng đâu cái làm gì? Thôi. Đấy đang ra đấy, tí nữa là hết. Kích bàn đưa lên. Quá nặng này. Đấy, anh tháo ốc là lốp ra này. Từ dưới thôi, cái này được rồi. Nó chưa ngon nhỉ. Ok ngon không? Phải không? Ok. Anh, ở kia ngon không phải không? Tí bắn mẹ đây luôn này. Quả này nó hay xịt để ở ngoài. Mới được làm luôn thế. Đúng rồi. Được mà, giống nhau mà. Hay xịt để bên ngoài luôn. Nào để giống nhau. Ông ngày 1 ngày 2 chắc có chuyển lốp đây để em hỏi thử. Kể cả thay lốp để ở ngoài thay cho nó dễ, đỡ phải bê cái thanh sắt này ấy. Đúng rồi. Đỡ phải bê bắn cái thanh sắt này ấy. Nó giống nhau chứ nhỉ? Giống nhau thôi. Con này làm ở ngoài thôi. Đỡ phải thao con này nhỉ. Anh à,
Lao như điên ấy, anh Nam bảo nó lao sang bên kia đi. Ngoài cho làm sao cũng được không nhỉ? Quả ngoài nó không được. Đấy, bây giờ phải thay cả dàn đấy, thay 3 quả đấy để dàn. Phải gần chục 12 triệu. Lúc tàu rẻ. Lúc tàu. Này chắc mai cái lốp lên thì bảo nó hạ luôn đây, nó chạy luôn. Làm một lần là biết mà. À, làm như này là biết rồi. Trông thì nó khiếp nhưng mà anh còn quả thiết kế là gì bán cho con ấy. Đấy, đơn giản này. Đầu tiên nhìn cái càng này mà đéo biết ra kiểu gì. Hóa ra là nó làm rời đúng không anh? Đi 3 thằng Thợ ở xưởng bên em thì nó lại nó làm quen rồi nó biết đi. Cũng phải làm một lần thì lần sau nó cũng được Và đi 3 thằng tập trung vào đây giúp mày. này một ông làm lốp một tí cho này anh đồ anh sẵn cho ba lăng lên đẩy này vào phát quả kia xong nó ốp vào luôn. Cái hàm một cái móc vào đây cho ba lăng được. Nó đang có 3 người đấy nhá. Đồ đạc có sẵn mẹ của em kia thì đóng đồi. Mở cái nào rồi Trung ơi. Làm giúp em quả này trước với, hiện đang cần quá. Cái bước nào nó cũng thế. Bị cái ốc nữa à? Em ơi. Hai cái thiết kế này là của cái này anh. Không. Nó có đâu anh. À. Đâu nhỉ? Cái này nhỉ? Phạt phóng đấy. Cái gì? Thế rồi gì? Cái khó đâu? Vào rồi. Bốn ông mỗi ông tay. Cái loại này cho em như đi đoán Này biết luôn. đồ anh sẵn này. Hôm đây cứ mang đây bảo anh tay nhá. Lần nào thì cũng anh làm biết rồi anh. Không mua nữa đâu. Nghe anh cầm nó rồi. Đâu? Con đây mình nước. Đây mình có bố được tay qua bố con út cái sổ 30. À bên dưới à? Hỏi tay đẹp.
Đấy bảo kém rồi nhưng mà nó đặt một tháng rồi mới có lúc. Không làm nữa. Chúng ta đây còn nấu. Kém hạt này. Đấy anh có mang miếng chưa? Có miếng gì? Là hết rồi nhỉ? Có khắc phục ngày 2 ngày và lúc có nhân viên là bây giờ giúp em đấy. Tôi tặng 70 trên 20. 417 trên 20. lúc kia nó ngang ngang đấy. Alo. Ui à. Đấy. Này mới cú này. Này nó cú còn đéo sao mới. Rồi. Ý anh còn giữ một phiếu chứ làm sao ấy được. Không được anh phải nộp một phiếu gốc. Đấy chiều tầm 5 giờ em về thì anh sắp xếp ra đây làm gì xa lắm đâu mà. Tầm 5 giờ. Xin ăn chưa? Chung. Dạ mới lái chưa quen mấy đâu. Mới em có mà. Em chắc là đang gọi nó gửi lên rồi, chắc ngày 1 ngày 2 thôi. Bố mày thiếu gì anh? Đặt liên quan đặt 1 tháng rồi nó mới lấy được rồi này. Có anh cứ còn hóa đâu anh lấy rồi. Bên em đặt rồi. Đặt rồi, đang chờ gửi lên. Lúc này mình sáng hôm sau có luôn. Mua phát chiều có luôn. Chiều có luôn. Thế á? Thiếu gì? Cái này bị dập rồi. Quả đấy dập mà đây quả tạm. Nó không có mua được để quả tạm. Rất yếm rồi. Xả ra kia này em. Đi chưa? Đi chưa? Đây. Anh lắp cho xong rồi. Đây.
Hết mẹ ở giàn này. Trung ơi, giúp anh này con. Có này phải lái 14 mét đấy anh nhỉ? 14 mét hết nào rồi? Có một cái khung nữa mà. 15 mét. 15 mét. Cho bám cái đây. Nào. Chứ đừng chẳng cái bè đâu. Thả tí đi. Bên mới thừa của anh sao? Đâu nó tại cái cao quá. Thả tí đi Trung. Thả tí thôi. Thôi vào rồi. Khẩu ở đây rồi. Khẩu đây nhá. Mua cho mỗi thằng cái thằng nào mất thằng ấy tự mua. Mỗi thằng một cái. Ai làm mất thì mua. Hỏng mới không mua thôi. Thế này nè. Đây là để làm